Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Bạn đã từng thử nhắn tin cho chính mình chưa? Đừng bao giờ làm thế, bởi vì sẽ xảy ra chuyện kinh khủng. Tôi đã thử rồi. Đêm đó, sau khi phòng ký túc tắt đèn, tôi nhắn cho chính mình một câu. Để tên ngốc Tam Mao trả lời nhanh đi. Không ngờ tôi lại nhận được phản hồi ngay lập tức. Tam Mao đã trả lời rồi, điều này khiến tôi sợ hãi. Theo lý mà nói, nhắn tin cho chính mình thì không thể nào nhận được phản hồi. Thế là tôi nghi ngờ có ai đó giả danh tôi, cố ý trêu chọc tôi. Nhưng khi tôi nhấn vào ảnh đại diện của người đó, tôi lập tức chốt lặng. Bởi vì đó chính là tài khoản của tôi. Chẳng lẽ tôi gặp ma rồi sao? Tôi không dám tiếp tục nhắn tin nữa. Nhưng tôi vẫn tò mò về phản hồi của người đó. Tam Mao là bạn cùng phòng của tôi, là kẻ cầm đầu bắt nạt tôi. Đó cũng là lý do chỉ có mình tôi ở trong phòng ký túc xá, vì ba người kia đã ra ngoài ăn khuya. Trước khi đi còn cố ý gây sự làm tôi xấu hổ. Vì thế sự căm hận trong tôi dâng tràn. Chẳng lẽ Tam Mao thực sự gặp chuyện rồi? Nghĩ đến đây, tôi lấy hết can đảm, nhắn vào nhóm ký túc một câu. Có chuyện gì xảy ra à? Bạn cùng phòng Trạch Lâm trả lời ngay lập tức, đúng vậy. Có chuyện lớn rồi. Tam Mao bị thương nặng nhập viện. Tình trạng nguy kịch. Trong lòng tôi bỗng thấy hả hê. Nhưng ngoài mặt vẫn giả vờ bình tĩnh hỏi, chuyện gì vậy? Bạn cùng phòng khác, Đại Đóa, cũng trả lời. Tai họa từ trên trời rơi xuống, đang đi bộ bình thường. Bị đồ rơi từ trên cao đập nát đầu. Tôi cười vui sướng. Đúng là báo ứng mà. Chẳng lẽ nhắn tin cho chính mình là có thể thực hiện được ước nguyện? Đang định thử tiếp để mình trúng số thì tôi lại nhận được tin nhắn từ chính mình. Đừng cười. 1 giờ 30 sáng, đến lượt bạn. Xem xong tin nhắn, tôi chốt lặng. Bởi vì người đó đã đúng về chuyện của Tam Mao. Điều này khiến tôi lo lắng việc mình bị có thể cũng trở thành hiện thực. Sau đó tôi vội vàng hỏi, rốt cuộc bạn là ai? Tại sao lại giả danh tôi? Tôi chính là bạn. Không phải giả danh. Tôi đến để giúp bạn. Bạn giúp tôi được cái gì chứ? Rốt cuộc bạn là ai? Lại còn dám nguyền rủa tôi chớt. Nếu tôi biết bạn là ai, tôi chắc chắn không bỏ qua. Đừng vội, chưa đến lượt bạn đâu. Người tiếp theo sẽ là Trạch Lâm. 10 phút nữa hắn ta sẽ chớt. Tôi chưa từng nguyền rủa Trạch Lâm mà. Đồ ngốc. Bạn thực sự nghĩ Tam Mao chớt là do bạn nguyền rủa à? Chẳng lẽ không phải sao? Tất nhiên là không. Anh ta bị người khác giết. 1 phút sau khi xảy ra chuyện, hung thủ đã gọi tôi. Xem tin nhắn từ phía bên kia gửi. Tôi thấy thật quá sức tưởng tượng. Chính mình có thể gửi tin nhắn cho mình, người kia còn trả lời được. Quan trọng nhất là có thể dự đoán. Điều này vượt quá hiểu biết của tôi. Chẳng lẽ đây là sản phẩm công nghệ tương lai? Không ngờ người kia còn đọc được suy nghĩ của tôi, rồi gửi cho tôi vài tin nhắn. Tôi không phải sản phẩm công nghệ. Tôi chính là bạn. Tôi là bạn trong tương lai, là phiên bản đã trước của bạn. Tôi đến để dạy bạn cách tránh khỏi hung thủ. Không tin thì bây giờ hãy xem nhóm ký túc xá. Ngay sau đó, tôi vội chuyển sang nhóm ký túc. Cùng lúc đó, Đại Đóa gửi tin nhắn, xong rồi. Trạch Lâm bị giết rồi. Anh ta bị đâm. Xem tin nhắn của Đại Đóa, tôi sững sờ. Người này có thể dự đoán chính xác cả hai cái chớt. Còn đọc được suy nghĩ của tôi. Chẳng lẽ anh ta thực sự là tôi trong tương lai? Nhưng anh ta nói anh ta đã chớt. Tôi run rẩy gõ vài chữ hỏi hắn ta. Bạn là người hay? Tôi cũng không rõ. Nhưng tôi biết mình chớt như thế nào. Bạn có muốn tránh không? Tất nhiên là muốn. Mau nói tôi biết. Hung thủ cụ thể là ai thì khó nói. Tôi chỉ biết anh ta nhằm vào 4 người trong ký túc. Tam Mao hoàn toàn không phải tai nạn. Là có người theo dõi cả 3 người họ từ trên lầu, cố tình ném đá xuống. Rồi hung thủ còn theo họ đến bệnh viện. Lúc Trạch Lâm ra ngoài hút thuốc, hắn ta bị đâm từ phía sau. Tiếp theo là Đại Đóa.
Hắn ta bị tấn công khi đang trên đường về. Bị hung thủ siết cổ bằng dây thừng. Cuối cùng hung thủ quay lại ký túc dùng dao giết tôi. Cũng chính là bạn. Tôi sợ đến tái xanh. Chỉ biết vội vàng hỏi, vậy tôi không thể báo cảnh sát sao? Không có ích đâu, tin tôi đi, báo cảnh sát cũng vô dụng. Chỉ là mất thời gian thôi, dù bạn có chạy ngay bây giờ cũng vô ích. Chỉ có thể hoãn đến sáng mai mà thôi. Hiện tại việc duy nhất bạn có thể làm là dùng đại đóa để kiềm chế hung thủ. Gửi tin nhắn cho hắn ta ngay lập tức. Bảo hắn ta chạy về trường. Nhất định phải chạy. Và không được quay lại ký túc. Bảo hắn ta đến phòng bảo vệ ở cửa ký túc. Tôi bất ngờ nhận ra điều gì đó không ổn. Vừa rồi cậu ta nói cậu ta ở trong ký túc. Vậy làm sao cậu ta lại biết rõ? Ba bạn cùng phòng đã làm gì? Chỉ có hung thủ mới biết rõ đến thế. Bạn đã thử nhắn tin cho chính mình chưa? Đừng bao giờ làm thế, bởi vì sẽ xảy ra chuyện kinh khủng. Tôi đã thử rồi. Hung thủ dùng đá ném nằm Tam Mao chớt, rồi theo dõi đến bệnh viện, tiếp tục tấn công Trạch Lâm. Đại đóa bị giết trên đường về ký túc. Cuối cùng hung thủ quay lại ký túc, dùng dao đâm tôi. Chính là bạn. Nhìn tin nhắn của đối phương gửi cho tôi sững sờ. Đột nhiên nhận ra có điều gì đó không đúng. Nếu người đang nhắn tin với tôi bây giờ là người tương lai, người đã chết thay tôi, vậy làm sao cậu ta lại biết rõ tình hình bạn cùng phòng? Chắc chắn chỉ có hung thủ mới biết rõ như vậy. Chắc chắn là vậy, không còn nghi ngờ gì nữa. Đối phương lại gửi tin nhắn cho tôi. Hiện giờ Tam Mao và Trạch Lâm đã chết rồi. Vậy nên điều duy nhất có thể làm là dùng đại đóa để kiềm chế hung thủ. Nhanh chóng gửi tin nhắn cho cậu ta, bảo cậu ta chạy về trường, nhất định phải chạy, và không quay lại ký túc nữa. Bảo cậu ta đến phòng bảo vệ trước cửa ký túc. Phòng bảo vệ? Nhưng trường đã nghỉ rồi. Nhân viên quản lý cũng không có ở đó, vậy mà bảo đại đóa đến phòng bảo vệ không hề an toàn. Nghĩ đến đây, tôi càng chắc chắn về suy đoán vừa rồi. Người gửi tin nhắn cho tôi bây giờ không phải là tôi trong tương lai. Rất có thể là kẻ đã giết Trạch Lâm và Tam Mao. Tin nhắn của hắn ta khiến tôi cảm thấy có điều gì đó không ổn, nhất là câu báo cảnh sát cũng vô ích và chạy cũng vô ích. Đây chính là muốn ngăn tôi báo cảnh sát và tự cứu mình, và giữ tôi lại trong ký túc. Khi tôi đang nghĩ ngợi sâu sắc, 3 người, chỉ còn một người sống sót, đại đá, còn gửi tin nhắn riêng cho tôi đúng là gặp quái gì rồi. Bạn đoán tôi nhận được tin nhắn từ ai? Tôi giật mình kinh ngạc, vội vàng trả lời. Cậu cũng nhận được tin nhắn từ chính mình à? Cái gì thế này? Đúng là tin nhắn của Trạch Lâm. Nhưng cậu ấy rõ ràng đã chết rồi. Vậy liệu có phải người khác dùng điện thoại của cậu ấy gửi không? Tất nhiên là không. Cậu tự xem đi. Nói xong, đại đóa gửi cho tôi lịch sử trò chuyện của cậu ấy và Trạch Lâm. Trên đó là tin nhắn của Trạch Lâm. 1 phút trước, cậu ấy gửi cho tôi vào phòng bảo vệ. Vào đó sẽ chết. Nhìn thấy câu này, tôi hoàn toàn choáng váng. Nhưng tôi ngay lập tức nghĩ đến một điều. Chính người tự xưng là tôi trong tương lai cũng đã gửi tin nhắn cho tôi. Vậy Trạch Lâm này liệu có phải là Trạch Lâm trong tương lai không? Vậy mà vẫn không đúng. Nếu người chết có thể gửi tin nhắn cho người khác, vậy thì người trong tương lai hoàn toàn có thể bỏ qua tôi, mà trực tiếp gửi tin nhắn cho đại đóa. Nghĩ đến đây, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho chính mình. Nếu cậu có thể nói chuyện với tôi. Vậy 3 người còn lại thì sao? Họ cũng chết rồi sao? Họ có thể gửi tin nhắn không? Sau khi tôi gửi xong tin nhắn, người kia nhanh chóng trả lời. Bạn nhận được tin nhắn của ai vậy? Từ tốc độ trả lời của người kia có thể thấy họ có vẻ hơi vội vàng khi nhìn thấy tin nhắn của tôi. Vậy tôi quyết định thử lừa đối phương. Tôi nhận được tin nhắn của Tam Mao. Cậu ta nói vào phòng bảo vệ sẽ chết, nhưng ngay lập tức người kia vạch trần tôi. Không thể nào, chắc là Trạch Lâm đã gửi cho bạn. Sao lại không thể? Tam Mao và Trạch Lâm đều chết rồi. Vậy sao Trạch Lâm có thể gửi tin cho tôi và Tam Mao không thể? Chắc bạn có điều gì giấu tôi. Nếu thế tôi không thể tin bạn được. Tin tôi đi. Tôi sợ thời gian không kịp.
Vì thế có một số chuyện tôi chưa nói. Bạn muốn biết gì thì hỏi nhanh đi. Tôi sợ hung thủ đang trên đường đến rồi. Vậy tôi hỏi bạn, bạn nói bạn đã chốt trong ký túc. Vậy sao bạn lại biết được tình hình của những người khác? Trừ khi bạn cũng ở hiện trường. Bởi vì tôi như bạn, tôi cũng nhận được tin nhắn của tôi trong tương lai. Khi tôi đọc tin nhắn của đối phương, tôi hoàn toàn choáng váng. Cái này có ý gì? 3 cái chốt sao? Lúc này, người kia lại gửi tin nhắn. Đây chính là lý do tôi không nói với bạn nhiều. Bởi vì trước đây tôi cũng như vậy. Hỏi đông hỏi tây nhưng không nghe lời. Cuối cùng dẫn đến tôi chốt trong ký túc. Câu này như một cú đánh mạnh. Suýt nữa làm tôi bỏ hết mọi nghi ngờ. Nhưng vẫn có điều gì đó không ổn. Ví dụ như phòng bảo vệ chắc chắn là nơi không an toàn nhất. Vậy mà người tôi gọi là tôi trong tương lai lại bảo đại đoá đến đó. Còn nữa, người gửi tin nhắn cho đại đoá rốt cuộc là ai? Liệu có phải là Trạch Lâm trong tương lai không?